Xin chào các bạn, hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn thêm một món, đó là món tóp mỡ chiên giòn. Tóp mỡ có nhiều công dụng, có thể làm nguyên liệu ăn kèm với các món ăn vặt hay được cho vào các món kho tiêu để tạo độ béo cho món kho. Nước mỡ dùng để chiên thịt cá, còn tóp mỡ da vàng giòn rụm được chế biến làm món ăn vặt như tóp mỡ ri mắm tỏi, có thể nhâm nhi với bạn bè cũng rất thơm ngon và hấp dẫn. Vậy làm sao để tóp mỡ có phần da phồng giòn rụm, mỡ trong, khi làm không bị văng dầu? Thì nào, mời các bạn hãy cùng mình vào bếp để cùng nhau thực hiện món tóp mỡ chiên này nhé. Để thắng tóp mỡ thì mình có chuẩn bị 500g mỡ heo. Các bạn nên mua phần mỡ gáy của heo để khi thắng mỡ sẽ được vàng giòn và nước mỡ sẽ béo hơn. Miếng mỡ heo này của mình lớp mỡ dưới da còn hơi mỏng, lớp mỡ này phải dày hơn một chút nữa thì sẽ ngon hơn. Mỡ heo sau khi mua về mình cạo hết lông và rửa qua với nước lạnh vài lần. Rồi mình ngâm mỡ heo này trong nước giấm muối khoảng 5 phút để cho mỡ heo sạch và không còn mùi hôi. Sau đó các bạn sẽ rửa sơ qua với nước lạnh một lần nữa và mình để cho ráo nước. Mình chuẩn bị thêm một ít hành tím và tỏi. Ớt này mình không có sử dụng đến, mình chỉ để trang trí cho có thêm màu sắc thôi nha các bạn. Mình bắt nước lên bếp và chờ cho nước gần sôi thì mình sẽ cho mỡ heo vào. Các bạn cho lần lượt từng miếng mỡ heo vào. Mình cho thêm hành tím vào, hành sẽ giúp khử đi mùi hôi của mỡ heo. Cho nửa muỗng cà phê muối và 30ml giấm. Các bạn chờ cho nồi nước luộc này sôi lên. Mình luộc da heo trong khoảng 2 đến 3 phút cho da heo vừa săn lại là mình có thể gắp ra. Sau đó các bạn rửa sơ qua với nước lạnh và mình để cho ráo nước nha. Mình cắt đôi miếng da heo này ra và cắt ngang lại thành những miếng vuông khoảng 2cm. Các bạn có thể cắt miếng vuông hoặc là thanh dài tùy theo ý thích của mình. Nhưng mà các bạn phải cắt to, đừng nhỏ quá, vì khi thắng xong miếng da heo nó còn teo nhỏ lại nữa. Cho hết mỡ heo vào trong chảo để mình chuẩn bị đi thắng. Các bạn nên chọn chảo hơi to và sâu lòng nha. Mình cho vào chảo 50ml nước và một muỗng lưng cà phê muối. Mình dùng sạn đảo cho muối thấm đều với da heo. Cho vào đây 3 tép tỏi. Tỏi sẽ giúp cho mỡ heo thơm, không có bị mùi hôi. Các bạn cho nước lạnh vào thắng cùng với mỡ heo sẽ giúp cho mỡ heo tiết ra nhiều nước mỡ hơn, và nước mỡ sau khi thắng sẽ trong, nó không có bị đục. Da heo lúc này đã hơi săn lại và bắt đầu ra nước mỡ rồi nè các bạn. Các bạn thắng da heo cùng với tỏi sẽ giúp khử đi cái mùi hôi của da heo. Khi mà mình thắng tóp mỡ có cái lớp da bên ngoài như thế này, cái bí quyết để cho da nó không có nổ văng mỡ làm phỏng mình đó là các bạn phải để lửa nhỏ vừa và các bạn phải đảo liên tục, chứ các bạn dừng lại là da nó sẽ bị nổ, nó văng mỡ tùm lum luôn á. Làm món này thì các bạn phải chịu khó, mình ngồi mình canh, mình đảo liên tục. Và các bạn cũng nên cẩn thận, vì mình lỡ ngưng đảo lâu một chút là lớp da nó sẽ nổ, nó văng, có thể là mình bị phỏng đó. Da heo lúc này đã săn lại và tiết ra hết mỡ rồi. Các bạn nhìn miếng da nó vẫn chưa có vàng rụm và nở phồng, nhìn giống như nó bị chai á, nhưng mà các bạn cứ yên tâm đi. Mình tắt bếp và cho tóp mỡ ra một cái rổ lượt. Nước mỡ nhìn trong veo, nó không có bị đục. Cho da heo ra một cái rổ lượt để cho da heo được ráo mỡ. Mình cho da heo ra một cái dĩa có lót giấy thấm mỡ và để cho da heo thật là nguội.
Sau khi tóp mỡ đã nguội, mình bắt chảo nước mỡ lên bếp lại, chờ cho chảo nước mỡ thật là sôi. Mình cho hết phần da heo tóp mỡ này vào. Nước mỡ này mình đã tận dụng để làm món tỏi phi, nên nước mỡ có màu hơi vàng chứ nó không còn trong như lúc đầu nha các bạn. Da heo đã bắt đầu phồng lên rồi nè, nhìn rất là thích luôn. Lúc này các bạn nhớ để lửa lớn để cho da heo phồng lên nha. Mình dùng sạn đảo đều cho da heo vàng đều và nổi phồng lên. Thắng lại lần 2 này thì nhanh lắm các bạn, khoảng 2 đến 3 phút là da heo đã vàng rợm và nổi phồng lên hết rồi. Mình sẽ tắt bếp và cho ra rổ lược nha. Nhìn da heo giòn rụm vàng ươm rất là hấp dẫn. Để cho da heo được giòn lâu hơn thì khi cho da heo ra rổ lược, các bạn để da heo trước cây quạt mình hong gió cho da heo mau nguội. Như vậy da heo sẽ được giòn lâu hơn. Khi làm từ lúc bắt đầu chiên da heo cho đến lúc kết thúc, các bạn nhớ là mình phải dùng cái sạn mình đảo đều liên tục không ngưng nha. Vì ngưng đảo thì da heo sẽ ra mỡ và nổ tung tóe ra phỏng rất là nguy hiểm luôn á. Món da heo tóp mỡ chiên giòn này sau khi làm xong da nổ phồng đều, giòn rơm rớp, ăn mặn mặn béo béo rất là ngon. Để ngon hơn thì sau khi thắng tóp mỡ xong, các bạn có thể sốt cùng với nước mắm tỏi ớt. Món này các bạn dùng để nhâm nhi với bạn bè thì rất là hợp lý luôn. Cách làm của món tóp mỡ da heo chiên giòn này rất đơn giản, không hề khó. Các bạn hãy thử vào bếp để làm cho người thân và gia đình mình cùng thưởng thức và để lại dưới bình luận để chia sẻ cùng mình nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Các bạn ấn đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Goodbye.